Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh truyền thống nhưng mà mình biến tấu chút xíu, mình cho thêm cớm vào. Bánh khi làm xong thì mềm dẻo, thơm thoang thoảng mùi cớm. Nguyên liệu và cách làm cũng đơn giản nữa. Và bánh này mình để sang ngày hay là mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh đều không có bị cứng. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh da lợn cớm này với Diễm nha. Để tạo thêm độ bùi cho bánh thì mình cần có đậu xanh. Mình đi nấu đậu xanh trước nha. Diễm có 100g đậu xanh, mình vo rửa cho sạch. Sau đó mình cho vào 400ml nước. Để tạo thêm cái vị đậm thì mình có 1/4 muỗng cà phê muối là 1g. Bắt cái nồi đậu xanh này lên bếp. Bây giờ mình bật cái lửa lớn nha. Mình nấu cho cái nồi đậu xanh này nó sôi lên. Mình đợi cho nồi đậu xanh sôi lên như vậy và có bọt thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình hớt bọt sạch ha. Nếu mà mình không hạ lửa liền thì rất là dễ bị trào, nhất là mình dùng bếp điện từ đó. Và cách nấu này mình không cần phải ngâm đậu xanh. Sau khi hớt bọt xong rồi thì mình cứ giữ lửa trung bình này và mình nấu cho nước nó rút ha, còn xăm xắp mặt đậu. Mình lưu ý là mình để cho nước xăm xắp mặt đậu thôi, đừng có cạn quá, cũng đừng có nhiều nước quá nha. Nhiều nước quá thì đậu nó chưa có mềm á, đồng thời khi mà mình nấu xong cái đậu xanh nó dễ bị nhão. Mình hạ xuống lửa nhỏ và mình nấu đậu xanh này ở cái lửa nhỏ trong khoảng thời gian là 20 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cớm nha. Diễm giới thiệu sơ về cớm. Cớm này thì Diễm được tặng và mua ở Hà Nội luôn. Đóng trong cái gói hút chân không như vậy và Diễm mang về Diễm cất vào trong ngăn mát tủ lạnh mình để được 6 tháng và vẫn giữ được cái hương vị của cớm rất là ngon. Cớm này lúc mà mình lấy ra do để trong ngăn mát tủ lạnh vì vậy nó thành khối, nó cứng chắc như vậy thì mình cứ dùng tay mình bóp nhẹ là tự động cớm tơi ra. Cớm chuẩn là màu xanh như vậy và mùi thơm thoang thoảng. Công thức này mình cần 150g. Và để làm bánh thêm cái màu xanh và mùi thơm hơn nữa thì Diễm có thêm ở đây là 3 cái lá dứa. Mình rửa lá dứa sạch, sau đó mình cắt lá dứa nhỏ cho dễ xay nha. Nếu mà mình cần là 25g. Diễm cho nước vào 300ml nước và nước này mình nên dùng nước lạnh nha, đừng có dùng nước nóng. Mình đi xay nhuyễn, mình cho vào máy xay sinh tố hoặc là dùng cái đồ xay cầm tay cũng được. Sau khi xay nhuyễn xong thì mình đổ ra cái rây rồi mình vắt cho ráo nước là mình được 300ml nước lá dứa ha, vừa tạo màu và cũng tạo thêm mùi thơm cho bánh. Lấy một cái chảo nè, Diễm cho cớm vào. Tiếp theo Diễm sẽ cho nước lá dứa là 300ml nha. Nếu mà mình dùng cớm tươi tức là cớm chưa bỏ trong tủ lạnh thì mình xào liền luôn. Nhưng mà cớm này Diễm để trong tủ lạnh cũng 2-3 tháng rồi, vì vậy Diễm để đây khoảng 15 phút ha. Đậu xanh sau khi nấu chín rồi thì để Diễm mở lên cho mình xem. Với 100g đậu xanh khi nấu chín thì mình thu được từ 300 cho tới 350g đậu thì Diễm thấy vừa. Nếu mà mình cân ít hơn thì mình thêm nước vào nha. Diễm cho vào đây 100g đường. Và để tạo độ dai thì mình có thêm 50g bột năng. Bột năng thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan nha. Mình dùng hiệu nào cũng được, quan trọng là bột năng thôi. Để tạo độ béo thì Diễm dùng nước cốt dừa. Nếu mà mình thích béo nhiều thì mình dùng coconut cream ha. Diễm dùng coconut milk thôi. Và mình lắc cái lon nước cốt dừa thiệt là đều nha. Tại vì nước cốt dừa này mình sẽ chia ra làm đôi. Mình cho 200ml nước cốt dừa này vào trong cái nồi đậu xanh. Rồi mình có máy xay sinh tố thì mình cho máy xay sinh tố mình xay thiệt nhuyễn. Còn Diễm có cái máy cầm tay này thì Diễm xay luôn trong cái nồi cho nó tiện. Sau khi xay xong thì mình được cái hỗn hợp bột đậu xanh nó nhuyễn, nó mịn như vậy. Đặc hơn chút cũng được nha, tại vì Diễm đã làm thử công thức rồi. Diễm nấu đậu nó hơi cạn đó, nhưng mà Diễm thấy vẫn ngon. Cớm sau khi mà mình đã để nghỉ được 15 phút thì bây giờ mình bắt lên bếp. Đầu tiên mình để cái lửa lớn nha và mình đảo đều tay, mình đợi cho cái chảo cớm này nó sôi lên. Đó, khi sôi như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình tiếp tục mình đảo nha, để cho cái nước lá dứa này nó rút vào trong cái hạt cớm. Mình xào trước như vậy để khi mà mình pha bột vào bột nó không bị lắng, đồng thời cớm nó cũng không bị lắng bên dưới, mình đổ cái bánh nó sẽ đẹp hơn.
Đó, khi mà mình thấy nước nó rút hết như vậy thì mình nhắc khỏi bếp ha. Bây giờ mình đi pha cái bột cốm nha. Diễm lấy một cái thau nè, Diễm cho vào đây 150g bột năng. Tiếp theo á, Diễm có 20g bột mì. Còn nếu mà mình thích cái bánh nó chắc, nó cứng hơn á, thì mình cho bột gạo. Nhưng mà Diễm thường Diễm làm ăn lâu, Diễm muốn để lâu đó, vì vậy Diễm dùng bột mì, Diễm thấy cái bánh nó mềm lâu hơn. Rồi mình cho hết cái lượng nước cốt dừa còn lại vào là 200ml nha. Mình trộn lên cho thật là đều, cho bột nó mịn như vậy. Sau đó mình mới lấy cốm mình cho vào nha. Mình nên trộn trước bột với nước cốt dừa, tại vì nếu mà mình trộn chung với cốm trước á, thì bột nó dễ bị vón cục lại. Diễm cho thêm vào 100g đường. Rồi bây giờ mình trộn cho cốm nè, nó hòa đều với lại bột, đồng thời đường nó cũng tan là được. Bột sau khi mà mình trộn xong á, sẽ tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Và cái màu nó hơi nhạt. Nếu mình thích á, mình có thể cho màu thực phẩm là màu trái bơ vào thì cái màu tươi hơn. Nhưng mà Diễm thấy á, mình giữ cái màu này, khi mà hấp xong á, cái bánh nó có cái màu cốm tự nhiên cũng đẹp nữa. Để hấp á, thì Diễm dùng cái khuôn tròn có đường kính là 22cm. Mình nên dùng khuôn silicon á, thì mình lấy cái bánh ra nó dễ dàng hơn. Rồi Diễm cho cái khuôn vào trong sửng luôn nha. Cái sửng tre của Diễm cái đường kính là 28cm. Mình để làm sao cho chừa cái khoảng trống á, để hơi nước lên á, thì cái bánh nó mới chín được. Rồi mình bắt cái sửng này lên cái nồi nước chưa sôi luôn nha, để mình làm nóng cái khuôn. Khuôn làm nóng như vậy thì khi mà bánh nguội đó mình lấy ra rất là dễ dàng. Mình không cần phải lót giấy hay màng bọc thực phẩm bên dưới. Đó, mình bật cái lửa lớn nhất và mình nấu cho cái nồi nước này nó sôi lên nha. Bánh da lợn cốm này mình đổ 2 lớp đậu xanh và 3 lớp cốm. Vì vậy cái hỗn hợp cốm này mình chia ra làm 3 phần bằng nhau. Thì mỗi phần nó khoảng 300g. Mình nên cân cho nó chính xác ha. Khi mà nước sôi rồi thì cái khuôn cũng nóng đủ. Diễm lấy 300g cái hỗn hợp bột cốm đó, Diễm cho vào. Nó hơi đặc á, vì vậy khi mà cho vào á, mình sẽ trải đều ra. Sau đó mình dùng tay mình lắc nhẹ cái khuôn như vậy để cho nó đều và nó mịn á. Sau khi mình trải đều bột rồi thì đậy nắp lại và mình hấp cái lớp bột cốm này ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 8 phút. Mình hấp làm sao cho cái lớp bột cốm này nó chín luôn là được nha. Thời gian hấp thì cũng tùy thuộc vào cái sửng mình dùng. Cái sửng tre thì Diễm canh thời gian như vậy, Diễm thấy rất là chính xác. Sau 8 phút mình mở ra. Đó, mình thấy cái lớp bột cốm nó đã chín như vậy. Thì mình mới lấy cái lớp bột đậu xanh á, mình chia ra làm đôi. Mỗi phần cũng khoảng 300g, mình cho vào. Cái này Diễm có cho chút màu vàng nè, tại vì Diễm làm thử không cho màu, với lại cho màu xem nó như thế nào. Phút cuối video Diễm sẽ quay cho mình xem. Lớp đậu xanh này mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 5 phút nha. Sau 5 phút á, mình cũng mở ra mình kiểm tra. Mình thấy cái lớp đậu xanh nó phải chín ha. Thì mình tiếp tục mình lấy 300g cái hỗn hợp bột cốm á, mình cho vào. Mình cần làm chín á, để khi mà mình đổ vào nó không có bị lem với nhau. Rồi mình cũng lắc nhẹ cho nó trải đều ra. Tiếp tục đậy nắp lại và mình hấp cái lớp cốm này ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 5 phút. Sau 5 phút mình cũng mở ra mình kiểm tra nha. Mình thấy cái lớp cốm này nó đã chín rồi thì mình cho hết cái lượng bột đậu xanh còn lại vào. Đậy nắp lại và mình cũng giữ lửa trung bình. Mình hấp cái lớp bột đậu xanh này trong khoảng thời gian là 5 phút nữa. Sau 5 phút mình cũng mở ra mình kiểm tra. Mình thấy cái lớp đậu xanh nó đã chín thì mình cho hết cái lớp bột cốm vào. Vậy là mình đã đổ xong được 5 lớp rồi đó. Lắc nhẹ cho đều ha, đậy nắp lại. Và cái lớp cuối cùng này mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 15 phút thì bánh chín ngon nha. Như vậy để hấp bánh thì lớp đầu tiên mình hấp 8 phút, mấy lớp còn lại thì mình hấp 5 phút và cái lớp cuối cùng mình hấp 15 phút. Đó, sau 15 phút thì Diễm nhắc bánh khỏi bếp nè. Lúc này bánh rất là mềm luôn và còn nóng lắm, vì vậy mình để bánh ở đây cho bánh nó nguội hoàn toàn nha. Diễm lấy nắp Diễm đậy lại cho mặt bánh nó nguội mà nó không có bị khô. Còn nếu mà mình hấp bằng sửng nhôm mình nên lấy màng bọc thực phẩm mình đậy sát lên trên mặt bánh.
Công thức bánh cốm này thì mềm hơn là bánh da lợn nha. Vì vậy cái này là Diễm để nguội qua đêm. Còn nếu mà mình muốn ăn liền thì mình đợi bánh nguội xong mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 2-3 tiếng thì cái bánh nó săn lại, ăn nó vừa mềm và có độ giòn dẻo rất là ngon. Mình dùng khuôn silicon vì vậy mình lấy ra dễ lắm. Đó, cái bánh này là Diễm để nguội khoảng 2 tiếng, sau đó Diễm cất vào trong tủ lạnh thêm 2 tiếng nữa nè. Thì Diễm thấy nó săn chắc hơn, mình ăn nó có độ giòn. Còn nếu mà mình thích nó dai hơn nữa thì mình có thể tăng thêm bột năng nha. Nhất là mình ở Việt Nam khí hậu nóng hơn thì thường bánh làm ra nó sẽ mềm hơn là mình ở những nước xứ lạnh như bên Diễm. Khi cắt dao lúc nào mình cũng thoa dầu thì mình cắt cái bánh ra nó mới nét, nó không có bị lem ha. Cứ mỗi lần cắt là mình thoa dầu. Đó, cái này là cái bánh mà bột đậu xanh Diễm không có pha màu nè. Bánh rất là mềm luôn, những cái lớp đều đẹp và mình thấy rõ cái hạt cốm nữa. Còn đây là bánh mà bột đậu xanh Diễm có cho chút màu vàng vào thì nhìn nó tươi hơn. Cái này là tùy mình thích nha. Và như Diễm nói đó, khi mà mình cắt hoặc là mình cầm cái bánh lên mình nên thoa chút dầu thì lúc mà mình cầm bánh ăn nó không có bị dính tay. Và bánh này Diễm thấy mình cất vào ngăn mát tủ lạnh cũng không có bị cứng luôn. Rất là ngon, mềm dẻo và thơm thoang thoảng mùi cốm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh da lợn cốm này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.